Khi ánh bình minh dần chiếu rọi đỉnh núi, các thành viên trong gia đình vẫn còn đang say ngủ, người phụ nữ đã thức dậy. Lúc này, chiếc đèn bão vẫn còn le lói ánh sáng yếu ớt. Cô thổi tắt chiếc đèn. Trên đỉnh núi hoang vắng này, chiếc đèn bão là kim chỉ nam và là nơi nương tựa của họ. Nó tỏa sáng trong đêm tối, bảo vệ gia đình này qua một đêm. Hôm nay đã là ngày thứ 3. Gia đình họ lên núi. Vì không mang theo lều, họ chỉ có thể ở nơi bằng phẳng này. Lấy trời làm chăn, lấy đất làm chiếu. Không có bất kỳ vật che chắn nào, họ cứ thế nằm thẳng trên tấm thảm. Đối mặt với bầu trời sao, yên tĩnh chìm vào giấc ngủ. Vị trí hiện tại của họ là dãy núi Zagros của Iran. Và mục đích họ vất vả leo lên đỉnh núi là để tìm kiếm một số loại thảo mộc có thể ăn được. Người du mục thường thu hái một số loài thực vật mọc ở địa phương để làm thức ăn và dược liệu. Đây là những loài thực vật mà họ tìm kiếm, đều mọc trên đỉnh núi cao. Những loài thực vật này rất quan trọng đối với người du mục. Không chỉ là nguồn thức ăn, mà còn có thể dùng làm thảo dược và các loại thuốc tự nhiên để chữa một số bệnh. Tuy nhiên, việc thu hái những loài thực vật này rất mạo hiểm. Họ phải cả gia đình đồng lòng mới có thể hoàn thành. Gia đình đã thu hái xong dược liệu từ hôm qua. Nhưng trời đã quá muộn, đành phải tiếp tục ngủ lại trên núi một đêm. Bây giờ họ chuẩn bị bữa sáng, ăn xong sẽ xuống núi về nhà. Đặt khối bột đã nhào vào trong tro nóng để nướng. Cách này được gọi là nướng bằng tro. Trong ẩm thực của người du mục, đây là một phương pháp nấu ăn phổ biến. Trong điều kiện hoang dã, họ thường dùng cách này để chế biến thức ăn. Lối sống của họ cổ xưa và nguyên thủy đến vậy, khi bị bệnh, họ chỉ có thể dựa vào lối sống này gần như không liên quan gì đến hiện đại hóa. Đây là tuyết mà họ đã thu thập trên núi. Ở vùng núi cao, họ rất khó tìm được nguồn nước. Chỉ có thể thu thập tuyết, làm tan chảy thành nước, để bổ sung lượng nước cần thiết cho cơ thể. Xé bánh mì nướng cho thành những miếng nhỏ. Thêm một ít dầu đặc trưng của địa phương. Sau đó bóp nhào, để nó mềm hơn và dễ tiêu hóa hơn. Ẩm thực của người du mục bị ảnh hưởng bởi lối sống của họ. Điều này cũng tạo nên văn hóa ẩm thực độc đáo của họ.
Cả gia đình quây quần bên nhau, thưởng thức món ăn được chế biến theo cách nguyên thủy nhất. Trên mảnh đất này, họ tuy phải đối mặt với sự đe dọa của động vật hoang dã, nhưng cũng tận hưởng sự tự do và hoang dã nguyên thủy. Đây là một phần cuộc sống của họ, cũng là điều mà họ luôn theo đuổi. Sau khi ăn sáng, họ chuẩn bị rời đi, xuống núi về nhà. Trước khi đi, họ còn phải làm một việc nữa. Khu cắm trại này là nơi họ đã tìm kiếm rất lâu trên núi, mới tìm được một khu đất bằng phẳng. Và hầu như mỗi năm, hoặc cách một khoảng thời gian, họ đều lên núi để thu hoạch thực vật. Vì vậy, họ cần phải đánh dấu ở đây, để lần sau dễ dàng tìm lại nơi này. Cắm một cành cây khô có thể dùng làm một dấu hiệu rõ ràng, bởi vì nó khác với môi trường xung quanh. Ngay cả ở xa cũng có thể nhìn thấy. Cả gia đình đi bộ chậm rãi dọc theo sườn núi. Dưới chân là những vách đá treo leo. Hai bên là những dãy núi mênh mông. Họ như đang khiêu vũ trên lưỡi dao. Mỗi bước đi đều là một thử thách đối với sinh mệnh, nhưng lại vô cùng phóng khoáng và tự do, như thể có thể bao quát cả thế giới. Trên cao nguyên này, không có những khu rừng rậm rạp, chỉ có những dãy núi hoang sơ và hùng vĩ, như thể là nơi giao thoa giữa đất và trời. Khiến lòng người sảng khoái, cũng cảm thấy mình thật nhỏ bé. Tuy cảnh sắc nơi đây tuyệt đẹp, nhưng cũng khiến người ta cảm thấy sợ hãi. Chỉ cần một chút sơ sẩy là có thể trượt chân rơi xuống. Mọi thứ đều cần phải hết sức cẩn thận. Từ đây, có thể nhìn thấy ngôi nhà của họ ở dưới chân núi. Nhưng vì quá cao và quá xa, chỉ có thể nhìn rõ hơn bằng mắt thường. Ở những nơi khó leo trèo, họ đã tìm cách dựng thang. Tuy phương pháp này đòi hỏi rất nhiều thời gian và công sức, nhưng đối với họ, đây là một phương tiện cần thiết để lên núi thu hái dược liệu. Gia đình mang theo những chiếc ba lô nặng trĩu, đi xuống từ từ theo những bậc thang đã được lắp đặt. Nhưng trông nó rất dốc và nguy hiểm. Hơn nữa, một số thang không có điểm tựa, hoàn toàn dựa vào dây thừng để kéo, khiến người ta không dám lơ là một chút nào.
Không. Bây giờ họ đã xuống đến lưng chừng núi rồi. Tiếp tục đi theo một con đường hẹp. Họ đã gần nhà hơn một chút. Mặt trời đã từ từ mọc lên. Ánh nắng ấm áp chiếu lên những tảng đá, dần dần làm tan đi cái lạnh của buổi sáng. Không biết từ lúc nào, cả gia đình đã ở trong nơi trú ẩn bằng đá này. Được 8 ngày rồi. Trong thời gian này, họ đã tiến hành một loạt các công việc bảo trì và hoàn thiện nơi trú ẩn, giúp môi trường sống được cải thiện rất nhiều. Nơi trú ẩn bây giờ đã có sự thay đổi lớn so với lần trước. Bức tường đá phía sau đã được chát một lớp bùn. Những khán giả lo lắng về điều này cuối cùng cũng có thể yên tâm. Hôm nay họ sẽ làm một món bánh mì dẹt truyền thống, rất được ưa chuộng trong ẩm thực của người du mục. Bột mì là do họ mang từ nhà định cư của mình. Họ có lối sống nửa du mục, nửa định cư. Lối sống bán du mục trong xã hội du mục Iran đã rất phổ biến. Họ bắt đầu cuộc sống du mục vào mỗi mùa xuân và thường trở về nhà định cư vào mùa đông. Bây giờ chính là thời gian du mục của họ. Chét một lớp bùn cho trong nồi. Cách này có thể có tác dụng bảo vệ nhất định, ngăn nồi bị ám khói đen, cũng giúp nhiệt độ được phân bổ đều, thuận tiện cho việc nướng bánh mì dẹt sau đó. Chế độ ăn uống và phương pháp nấu ăn của họ gắn liền với lối sống của họ. Độc đáo và thích nghi với môi trường. Ở vùng núi cao này, thảm thực vật thưa thớt, trông thật hoang vắng. Tuy nhiên, ở đây vẫn có những loại cỏ lùn và một số bụi cây chịu được môi trường khắc nghiệt. Củi là nhiên liệu của họ. Trong những trường hợp khắc nghiệt, họ chỉ có thể dùng phân gia súc phơi khô làm nhiên liệu. Trong lối sống của người du mục, trẻ em là một phần rất quan trọng. Chúng có kinh nghiệm phong phú, sở hữu nhiều kiến thức truyền thống, có thể giúp chúng sinh tồn trong hoang dã và biết cách xử lý các bệnh tật của trẻ em. Hơn nữa, trong lối sống bán du mục, họ có thể nhận được sự tiếp tế và giúp đỡ từ gia đình.
Ở ngoài tự nhiên, việc trẻ em bị bệnh thường là không thể tránh khỏi. Nếu trẻ bị cảm cúm và các bệnh thông thường khác, họ hiểu công dụng của các loại thực vật và thảo dược. Có thể dùng những loại thuốc tự nhiên này để làm thuốc điều trị. Họ sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ sức khỏe của con cái. Bầu trời đột nhiên u ám, khiến vùng núi trông càng thêm hoang vắng. Nơi trú ẩn sừng sững trên mảnh đất hoang vắng. Không có thành phố nhộn nhịp, không có đám đông ồn ào, chỉ có mảnh đất tĩnh lặng và sự ấm áp của gia đình. Sau khi lật, dùng đáy nồi để nướng bánh. Cách làm bánh mì dẹt này đã xuất hiện nhiều lần trong các chương trình trước đây. Họ cán bột thành những chiếc bánh mỏng và tròn. Còn dùng cây cán bột để nhấc bánh lên, xoay và lật, để độ dày của nó đều hơn. Điểm nhấn thị giác của toàn bộ quá trình làm bánh có lẽ là cảnh nhấc bánh lên, xoay và lật trong không trung. Đối với những bà nội trợ trẻ tuổi hơn, việc làm món bánh mì dẹt truyền thống này còn có chút vụng về. Bởi vì kỹ thuật này cần có kinh nghiệm tích lũy trong thời gian dài. Đầu bếp có kinh nghiệm, có thể nắm vững lực của cây cán bột và kỹ thuật lật bánh, để bánh không dễ bị rách. Bột không bị rách khi lật trong không trung là do gluten trong bột được kéo căng bởi sự lăn của cây cán bột và tạo thành một cấu trúc mạng lưới. Điều này làm cho bề mặt bánh chắc hơn, không dễ bị rách. Phụ nữ đóng vai trò quan trọng trong gia đình du mục. Họ là trụ cột của gia đình, chịu trách nhiệm việc nhà và chăm sóc con cái. Ngoài ra, văn hóa và truyền thống của họ cũng nhấn mạnh tầm quan trọng và sự gắn kết của gia đình. Đây cũng là lý do tại sao họ phải cả gia đình cùng nhau đi du mục. Quan trọng hơn là vì môi trường hoang dã có thể rất nguy hiểm, cần phải liên tục tìm kiếm đồng cỏ và nguồn nước mới. Và quá trình này đòi hỏi cả gia đình phải hợp tác. Họ ở trong nơi trú ẩn này đã được 8 ngày rồi. Mỗi ngày đều bận rộn vì kế sinh nhai.
Đàn ông và phụ nữ đều gánh vác trách nhiệm gia đình, hết lòng bảo vệ ngôi nhà nhỏ của họ. Cả gia đình sinh sôi nảy nở trên mảnh đất hoang vắng này, tạo ra văn hóa và lối sống độc đáo của riêng mình. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.